em rủ nhau trên mạng xã hội. Đây là sự kiện rất lâu mới có một lần, nên là tụi em cảm thấy là nó rất là ý nghĩa. Tụi em đã lập nhóm và kiểu cùng bàn luận sôi nổi. Quyết định đem theo coi như vậy là liều trảm đi cùng với là bà xã, với là 2 cặp vợ chồng của con, tổng cộng là 2 đứa nhỏ nữa là 7, là cho con tôi dựng cái liều này.